Xin chào mọi người. Hôm nay hai chị em tôi đã quay trở lại với tập podcast mới về một chủ đề luôn thu hút nhiều sự quan tâm, đó chính là body shaming. Body shaming là miệt thị ngoại hình bằng lời nói, là một hình thức sử dụng ngôn ngữ để chế giễu ngoại hình của người khác hoặc của chính bản thân mình. Ngày nay, những câu chuyện về body shaming có mặt trên khắp các mạng xã hội, các diễn đàn và vẫn luôn là đề tài được rất nhiều người quan tâm. Về hình thức miệt thị bản thân thường gặp nhất, đó là cách dùng từ thiếu văn minh, bất lịch sự để nhận xét về ngoại hình của người khác. Điển hình như người ta có thể buông ra những cái lời nói làm người khác tổn thương trầm trọng như học ngu như quỷ vậy, mập như heo, xấu banh nhà lòng chợ, xấu xí như vậy chó mới thích, da đen thui như cột nhà cháy, vân vân và vân vân. Và còn rất là nhiều những cái từ ngữ miệt thị xấu xa khác mà một người có sở thích body shaming sẽ thường xuyên sử dụng. Đôi lúc chính bản thân họ cũng không biết là mình đã sử dụng những cái từ ngữ khiến người khác khó chịu như vậy là vì mục đích gì. Tập podcast hôm nay hai chị em tôi muốn được cùng chia sẻ với các bạn về các trải nghiệm body shaming mà mình từng gặp phải, và đặc biệt là bản thân Hà là một người chuyển giới thì từ quá trình nhận thức và biết mình là một cô gái cho đến nay có những trải nghiệm đặc biệt mà chỉ có trong chủ đề kỳ này mới có thể một lần kể hết. Những câu chuyện về body shaming của tụi mình đều diễn ra ở Việt Nam. Điều đó cho thấy rằng tại Việt Nam cũng có không ít người sử dụng body shaming trong đời sống thường ngày. Body shaming với Hà như là một quyển sách không có chương cuối trong cuộc đời của mỗi người, vì nó đã theo Hà trong suốt quá trình mình lớn lên. Đến tận bây giờ thì vẫn thế. Thi thoảng Hà nghĩ rằng các bạn sẽ nghe ai đó chê bai về mình, nói về những khiếm khuyết của mình, vì những điều mình đang có không phù hợp với những quy chuẩn chung của nhiều người, hay chỉ đơn giản là vì họ không thích bạn. Kể một chút về câu chuyện của bản thân Hà nha. Ngay từ những ngày nhỏ thì mình đã sống cùng với body shaming. Những ngày cấp 1, cấp 2 với thể trạng yếu ớt hơn so với những bạn cùng lớp, hay những thói quen sinh hoạt, cử chỉ, rồi việc chỉ thích chơi chung với các bạn nữ cũng luôn là một chủ đề không chỉ đám con nít hùa vào cười nhạo mình, mà ngay cả người lớn cũng tỏ ra khá đồng tình với những luồng ý kiến đó. Thậm chí là mình nhớ có một lần, có một bạn trai cùng lớp vì bất đồng quan điểm với mình, vì muốn chứng minh với tất cả mọi người là bạn đó mạnh hơn mình và mình chỉ là một đứa yếu đuối, bạn đó đã đánh mình trong tiếng hò reo của mấy đứa bé trai cùng lớp khác. Nhưng mà mọi người biết không, con Dung á, xéo mãi thì cũng quằn thôi. Mình đã đánh trả. Đó là lần đầu tiên trong cuộc đời mình một đứa bé luôn luôn cam chịu, luôn luôn im lặng với mọi thứ xung quanh, thì mình đã phản kháng. Bao nhiêu áp bức thời điểm đó mình đã trút ra cho bằng hết. Mình đá văng đứa bé trai kia sang một bên. Lúc đó thì mình hồ hởi lắm. Mình nghĩ là mình đã thắng rồi, tụi nó sẽ sợ mình rồi, và sẽ không ai dám động chạm hay là kiếm chuyện với mình nữa. Nhưng thật sự thì sau đó về nhà mình lại không thoải mái việc đó một chút nào cả. Bản thân mình cảm thấy không hề vui. Và đúng thật là tụi nó đã không dám động đến mình một khoảng thời gian, cho đến khi không còn cùng học với nhau nữa. Sau này thì đến tận những ngày được vào đại học, một lần nữa mình lại sống cùng với body shaming. Khi mình có một quyết định rất lớn, hay thậm chí là có phần hơi táo bạo cho cuộc đời mình, chuyển giới. Để có được hình ảnh hoàn thiện và dễ nhìn trong mắt nhiều người như ngày hôm nay là một chuỗi những ngày dài mình phải đấu tranh và vượt qua u tối. Có thể câu chuyện này là mình sẽ không chia sẻ với nhiều người, nhưng đó là tất cả những gì mình đã trải qua. Thời điểm đấy có một sinh viên chuyển giới trong trường giống như là một đề tài vô cùng mới mẻ và cần được khai thác đối với tất cả những sinh viên thời ấy. Các bạn cứ rỉ tai nhau rằng trong khoa mình có một đứa như vậy, rồi thì còn thô lắm, nhìn là biết liền à, rồi A, B, C, D, X, Y, Z, vân vân mây mây. Rồi khi mình đi làm cũng vậy. Có những người họ không chỉ trích bằng lời, họ không buông ra những lời bổ bả vào mình ngay từ lần đầu gặp mặt, nhưng họ chỉ trích mình bằng ánh mắt. Những ánh mắt luôn luôn dò xét mỗi khi thấy mình xuất hiện. Bất kể những gì mình làm, từ đầu đến chân, ý nhị thôi, nhưng mình nhận ra được tất cả những điều đó. Trái với việc gồng lên và phản kháng với tất cả như khi còn bé, mình biết cách chấp nhận mọi việc hơn.
Mình hiểu được nếu tất cả đều hạnh phúc và suôn sẻ thì mình sẽ không thật sự hiểu được niềm vui là như thế nào. Từ đó mình bỏ ngoài tai tất cả. Mình cố gắng học tập thật tốt. Vì đơn giản thôi, nếu mà mình không học tốt thì mình sẽ phải đóng tiền học lại. Chính vì vậy mình đã cố gắng rất là nhiều. Và mình cũng ý thức về ăn mặc và ngoại hình hơn. Mọi thứ trông cho thật vừa phải và tự nhiên. Mình cũng không cố gắng để làm cho tất cả mọi người không dò xét hay chê bai mình nữa. Nhưng những điều mình làm lúc bấy giờ đủ để làm cho bản thân mình hài lòng với những gì mình có. Thời gian cứ thế trôi qua. Bây giờ, từ một cô sinh viên luôn luôn bị dò xét, với những ngày mình chỉ ước rằng là ngủ một đêm thôi, sáng hôm sau mình thức dậy, mình sẽ trở thành một cô gái xinh đẹp hơn một chút, dễ nhìn hơn một chút thôi là được rồi. Thì bây giờ mình đã trở thành một cô hoa hậu. Mình đã có được những sự ngưỡng mộ xung quanh mình. Mình có được một ngoại hình vừa vặn, một lối sống văn minh, được xây dựng dựa trên những tháng ngày mình đã phải trải qua đau khổ. Bây giờ nhìn lại thì mình tự hào lắm. Và mình cũng thầm cảm ơn những khó khăn đã trải qua khi ấy. Khi mà mọi người vẫn đang miệt mài body shaming mình, thì lúc đấy mình bận rồi. Mình bận đầu tư cho tương lai của mình. Mình bận đầu tư cho bản thân của mình. Và cuối cùng mình đã nhận được những điều mà mình cảm thấy là thật sự xứng đáng. Khi mình học cấp 2, đã từng có khoảng thời gian mình trông rất là xấu xí. Bản thân mình cảm nhận được điều đó. Mình nhớ đâu là khoảng mình học lớp 7. Lúc này da mình rất là tối màu so với các bạn nữ cùng lớp. Mình cũng không có cái năng khiếu lựa chọn cho mình một cái trang phục đẹp hay là phù hợp hay nổi bật gì cả. Và mình cũng không biết phải làm sao để bản thân mình trông nó ngầu ngầu như các bạn cùng trang lứa khác. Thì mình đúng là một thành phần chìm trong lớp học. Và bởi vì mình cũng biết bản thân không có ưu tú nên mình chấp nhận là một người theo sau. Tuy nhiên mọi chuyện nó không có dừng lại ở đó. Thì trong lúc cái lớp học của mình ở cái khoảng thời gian đó thì mình được xếp ngồi gần một cái bạn nam. Thì cái bạn nam đó sau một khoảng thời gian thì bạn đó thích mình. Bạn đã nói với mình cái lý do thích mình á là vì mình hay giúp đỡ bạn. Tụi mình ngồi gần nhau đó, thì nên mình hay giúp bạn là giảng bài, cho mượn dụng cụ học tập. Rồi mình cũng quan tâm bạn như là một người bạn thân của mình. Cho đến ngày mà bạn ấy tỏ tình và quan tâm mình nhiều hơn, như là mua cho chai nước nè, mua bánh kẹo, rồi đến sinh nhật mình thì tặng gấu bông cho mình. Thì lúc đó các cái bạn nữ khác mới bắt đầu để ý. Thì trong số các bạn nữ đó có một cái bạn nữ rất là xinh. Bạn nữ này thì mình biết được là bạn rất là thích bạn nam mà bạn nam ngồi gần mình á. Thì từ khi mà bạn nữ xinh xắn đó, bạn đó biết là bạn nam có ý thích mình, thì chiều nào tan học bạn nữ đó cũng rủ một nhóm các bạn nữ mà bạn đó chơi chung ở lại lâu một chút xíu để đợi khi mà mình tan học để mà các bạn ấy trêu đùa. Sau đó các bạn mới đi về. Thì những cái câu trêu đùa lúc đó nó sẽ như này. Lúc thì nó là uống nhiều sữa lên cho da trắng vô nha. Có khi là không biết sao mà thằng A là tên của bạn nam lại thích mấy cái đứa ốm nhôm ốm nhách lòi xương như vậy nữa. Rồi lúc thì kêu mình là xấu nên biết phấn đấu ghê các kiểu. Có rất là nhiều những câu nói miệt thị ngoại hình bất lịch sự mà cái người bạn đó và nhóm các bạn nữ đã nói ra trước mặt mình. Thậm chí có lúc còn cố tình xô đẩy mỗi khi mà xếp hàng đi lên lớp nữa. Thì cái câu chuyện cứ tiếp diễn từ ngày này qua ngày khác. Rồi cho đến một ngày
khi mà mình không có ngồi gần bạn nam này nữa và mình chủ động không có chơi cùng bạn ấy nữa, thì tần suất những cái lần bị chọc ghẹo nó cũng giảm đi dần, và cho đến một ngày thì nó tự nhiên cũng biến mất luôn. Đây là một cái câu chuyện nhỏ trong chuỗi những cái câu chuyện bắt nạt học đường, body shaming học đường mà tụi mình hay là bất cứ bạn học sinh nào cũng có thể đã từng gặp phải. Mình cũng cảm thấy bản thân rất may mắn vì sự việc diễn ra trong khoảng thời gian không quá dài và cũng không tổn hại nhiều đến tâm lý và thể chất của tụi mình tại thời điểm đó. Tuy nhiên, để mà nói về cảm giác khi bị miệt thị ngoại hình, mình thực sự đã rất tự ti. Mình tự nghĩ là ngoại hình không đẹp hình như cũng là một cái tội thì phải. Khi mình không đẹp, mình làm gì cũng phải nỗ lực gấp đôi hay gấp 3 người khác. Và cái việc mà mình được nhận cái sự yêu thương và cái sự quan tâm từ một ai đó, nó khiến mình đôi lúc cảm thấy như bản thân mình không có xứng đáng để được nhận. Thì đó là một cái trải nghiệm rất là tồi tệ đã từng xảy ra với mình. Thực sự có những giấc mơ rất đẹp, những cái tâm hồn rất ngây thơ, trong sáng đã bị hủy hoại bởi body shaming, miệt thị ngoại hình. Thì không phải ai cũng có đủ cái nghị lực, bản lĩnh, tinh thần vững chắc để vượt qua những cái nỗi đau hay là những sự tổn thương khi bị miệt thị về ngoại hình. Nạn nhân của body shaming có thể sẽ chịu tổn thương, rối loạn về tâm lý trong một khoảng thời gian rất dài. Và dù cho bạn có là ai đi chăng nữa, bạn vẫn có thể trở thành nạn nhân của body shaming. Thông điệp mà tụi mình chia sẻ ngày hôm nay chỉ đơn giản như thế này. Bạn thân mến, hy vọng rằng bạn là ai, đang ở đâu, đang có một cuộc sống như thế nào thì cũng hãy tin vào chính bản thân mình. Không ai có quyền được hạ thấp bạn bằng cách này hay cách khác. Họ chỉ có thể làm điều đó khi được bạn cho phép mà thôi. Chúc bạn khỏe mạnh và hạnh phúc, và hẹn gặp lại bạn vào tập podcast tiếp theo trên kênh Hai Chị Em Tôi vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần nhé.